second to breathe. Thấy cậu Cần Thơ chưa? Xin cái thức chưa? Cắt cái cầu Cần Thơ này cũng nhiều nhiều người bị chết đó. Rớt cái cầu. Cái công trình cũng cũng nhiều tử mà tử vong lắm cái cầu này. Cho nên cái cầu này khó hơn cầu Mỹ Thuận thì phải. This is Cần Thơ. That's where I was born. Here. Cũng đẹp đấy chứ.